Hôm nay chúng ta sẽ đi review một đôi giày ngành đến từ nhà Louboutin. Tại sao tôi lại nói là giày ngành? Bởi vì với người Việt Nam cứ Oxford Capital như thế này thì được gọi là giày ngành. Và đây đúng là một đôi giày Oxford Capital đến từ nhà Louboutin. Nhưng nó có một cái giá cũng không hề rẻ một chút nào. Oxford Capital là như thế nào? Và chúng ta sẽ tìm hiểu xem một đôi giày Oxford là một đôi giày như nào. Một đôi giày Oxford sẽ là một đôi giày có cái phần cánh dây tập trung ở phía giữa đây, và nó sẽ chạy dọc ở trên này. Đó, đây là một đôi giày có dây và cái phần cánh xỏ dây sẽ tập trung một chỗ. Khác với những đôi derby là hai cánh dây sẽ chẽ sang hai bên như thế này. Và cap toe là gì? Cap toe chính là cái phần ở phía trước cái này được ngăn cách với phần thân giày bằng một cái đường chỉ hoặc một cái đường da như thế này thì được gọi là Oxford cap toe. Và rất dễ chúng ta nhìn thấy những đôi giày này ở trong quân đội hoặc công an. Vì vậy mọi người hay nhầm tưởng rằng những đôi giày dạng như thế này được gọi là giày ngành, và sau này người ta sử dụng những cái tiêu chuẩn đó dành cho những đôi giày châu Âu hoặc là những đôi giày Tây, thì thực ra là không phải. Bởi vì những cái đôi giày Oxford cap toe này có lịch sử đến hàng trăm năm rồi, và sau đó thì quân đội của các đất nước sẽ thường sử dụng một đôi giày vừa có tính trang trọng vừa có tính ứng dụng cao và màu đen làm giày ngành, giày cho lực lượng của mình. Và đây là một đôi giày có cái giá không hề rẻ, 1.050 đô. Và nói đến Louboutin là nói đến một thương hiệu về thời trang nổi tiếng về giày. Và để nhận biết một đôi giày Louboutin với những đôi giày của các hãng khác, đó chính là một chiếc đế màu đỏ tươi. Và ở trên đôi giày này thì các bạn cũng sẽ thấy có một cái bộ đế màu đỏ rất là đẹp. Đương nhiên Louboutin thì luôn luôn trung thành với cái tiêu chí của mình, đó là đế phải thật mỏng. Và 100% những đôi giày như thế này đều là không có chỉ khâu. Vì vậy tất cả phần da, mũ và phần đế của đôi giày này được dán với nhau. Bề mặt da của đôi giày này các bạn có thể nhìn thấy nó gọi là da pattern leather, và bóng gương chúng ta sẽ nhìn thấy cái phản chiếu của ánh đèn nó rất là rõ. Và nếu mà các bạn dí sát mặt của mình vào đôi giày này thì bạn sẽ nhìn thấy ngay đâu đó hình ảnh thân quen trong gương. Đây là một loại da chống nước, chống xước khá là tốt. Thế nhưng mà nó có một cái đặc điểm đó là bạn rất là dễ nhìn thấy vân tay ở trên này. Đấy. Và những cái đường gân trang trí của đôi giày này được làm bằng vải lụa hoặc vải sa tanh gì đó. Bên trong sẽ có một cái lớp dây dù để giúp cho cái đôi giày này không bị bay rão. Và cái phần đặc biệt của đôi giày này đó là phần cổ. Các bạn nhìn thấy bình thường cổ giày nó sẽ tròn từ đây ra đây, nhưng cái phần ở giữa này lại có một cái phần lõm vào để tạo ra điểm nhấn giống như là cái môi của chúng ta vậy. Đó. Đây là một đôi giày mới tinh được gửi đến để chăm sóc và bảo dưỡng cũng như là dán đế. Vì vậy là các bạn sẽ nhìn thấy cái phần giấy ở đây. Bên trong lòng giày cũng là một màu đỏ, nhưng đỏ ở đây nó giống như đỏ gạch. Và chúng ta sẽ có một cái logo Louboutin. Đấy, ở trong này Christian Louboutin. Và toàn bộ cái lòng giày sẽ là da full từ trước ra sau. Đấy, mà da B màu hồng, được sơn màu hồng. Cái phần lót của đôi giày này thì các bạn nhìn thấy là làm da B rất là mỏng, nhưng mà tôi nhìn thấy là cái độ hoàn thiện của cái phần lót này nó không được ổn lắm, vì những cái chườm ở trên da như này nó rất là rõ và trông rất là thiếu cái độ sắc nét cũng như cái độ hoàn thiện nó không cao. Đó. Phần dây của đôi giày này các bạn sẽ có một cái dây hãng chuốt sáp rất là nhỏ, nó loanh quanh nó chỉ khoảng 1 ly đến 1 ly 2 thôi, nó không có to. Vì vậy là nếu bạn có nhỡ tay mà làm đứt cái đôi giày này thì kiếm được một đôi giày khác cho đôi giày này cũng là đau đầu đấy. Rồi, đó là phần nội thất của chúng ta. Và chúng ta có một đôi giày da bóng, một cái gót, nếu mà tôi không nhầm thì đây là một cái gót giày rơi vào tầm khoảng 2,2 cm, là một cái gót khá thấp. Vì vậy là đi cái đôi giày này thì bạn sẽ không có cảm giác là bị chúi mũi về phía trước. Một cái đôi giày
Đế mỏng, da bóng màu đen như thế này và lại là Louboutin nữa thì nó không phải là một đôi giày để các bạn đi hàng ngày, mà nó sinh ra để cho bạn đi dự tiệc, và tiệc này cũng khá là đặc biệt. Thế nên là các bạn hãy chú ý để phối đồ sao cho phù hợp nhất. Và đương nhiên giày đen lại còn da bóng thì chỉ có thể đi được với quần đen mà thôi. Các bạn đừng phối với những màu khác nhé, trông nó buồn cười lắm. Nếu mà được lưu ý đôi giày này với các bạn thì tôi cũng lưu ý luôn là đế của đôi giày này rất dễ bị trơn trượt. Và người khách gửi đến cửa hàng mình là để dán bộ đế bảo vệ cho đôi giày này. Vừa là giúp cho đôi giày này không bị mòn nhanh, vừa là tăng cái độ bám cho đôi giày này. Vì vậy là các bạn nếu có sở hữu một đôi giày Louboutin thì đừng quên rằng nên đi khâu một cái đường chỉ vào đây và sau đó dán một bộ đế cho nó để nó vừa đẹp và nó vừa bền nhé. Vậy còn việc mà chúng ta chăm sóc và vệ sinh những đôi giày da bóng này như thế nào? Đấy cũng là câu hỏi của rất nhiều bạn đang xem kênh review giày của Gazano. Thì mình có bật mí cho các bạn rằng ở Gazano có một sản phẩm rất đặc biệt. Nó là một chai Renomat. Và các bạn nhìn thấy ở trên cái chai này nó sẽ tách thành hai phần, đó là phần ở phía trên và phần ở phía dưới. Và khi chúng ta sử dụng cái chai này, các bạn chỉ cần lắc lên như này, và sau đó đổ một chút da bông rồi lau lên toàn bộ mặt của đôi giày này. Và sau khi các bạn lau xong, nó sẽ tạo ra một cái lớp bóng mờ, thì bạn có thể sử dụng bông hoặc khăn cốt tông, khăn lụa hoặc là một chiếc bàn chải sạch, các bạn đánh lại trên bề mặt da để làm cho mất tất cả những cái lớp bóng mờ đấy đi. Đó. Và đối với một đôi giày Louboutin da bóng như thế này thì khi bạn bước chân đầu tiên xuống dưới đất, nó sẽ tạo ra một nếp nhăn, và nếp nhăn này không bao giờ hết. Vì vậy khi các bạn sử dụng đôi giày này lần đầu tiên thì các bạn hãy quay trở lại video hướng dẫn để tạo ra nếp nhăn đẹp ở trên giày của mình nhé. Và đây là một điều cực kỳ quan trọng. Nó lần đầu tiên bạn bước xuống đất là lần đầu tiên và cũng là lần cuối cùng nó tạo ra nếp nhăn, và bạn không bao giờ có thể thay đổi nếp nhăn này, bởi vì da bóng là một loại da cực kỳ nhạy cảm. Nó sẽ nhớ tất cả mọi bước đi của bạn, và nhất là những bước đi lần đầu tiên. Tạo ra nếp nhăn nào thì nó sẽ ở trên đôi giày này mãi mãi. Vì vậy là các bạn hãy chú ý nhé. Vì vậy các bạn nên trang bị cho mình một đôi Sutri. Và mua Sutri như nào, sử dụng Sutri như nào thì các bạn có thể quay lại video này của mình, và mình đã để ở trong cái phần thẻ này. Các bạn có thể quay trở lại và xem video hướng dẫn sử dụng Sutri như thế nào. Và đó là toàn bộ những gì mình khuyến cáo các bạn khi sử dụng một đôi giày ngành đến từ nhà Louboutin.